Bạn đã bao giờ cảm thấy mình suy nghĩ quá nhiều, nhìn thấu sự giả tạo của cuộc sống, nhưng lại không biết phải làm gì với nhận thức ấy? Có khi nào bạn thấy lạc lõng giữa đám đông, không thể hòa nhập vì những suy tư quá sâu sắc? Nếu có, bạn không hề cô đơn. Những bộ óc vĩ đại trong lịch sử, từ Nietzsche, Schopenhauer đến Sartre, đều từng đối mặt với nghịch lý này. Trí tuệ giúp ta hiểu biết nhiều hơn, nhưng cũng khiến ta phải đối diện với những câu hỏi không có câu trả lời, những sự thật khó chấp nhận và một cảm giác bất mãn triền miên. Vậy trí tuệ là món quà hay là gánh nặng? Có lối thoát nào khỏi vòng luẩn quẩn này không? Hãy cùng nhau đi tìm câu trả lời. Nếu bạn yêu thích những góc nhìn sâu sắc về triết học, cuộc sống và tâm lý con người, đừng quên nhấn thích, bình luận và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo. Trí tuệ không chỉ là món quà. Người đời thường ca ngợi trí tuệ như một món quà quý giá nhất mà con người có thể sở hữu. Họ xem nó là chìa khóa mở ra cánh cửa thành công, là ánh sáng dẫn lối con người thoát khỏi bóng tối của vô minh. Nhưng họ quên rằng đôi khi trí tuệ không chỉ là một món quà mà còn là một lời nguyền. Người càng thông minh càng dễ rơi vào vòng xoáy bất mãn với thế giới. Vì sao? Bởi họ nhìn thấy những điều mà người khác không thấy. Khi trí tuệ phát triển, họ nhận ra rằng công lý không tuyệt đối, đạo đức không toàn vẹn và sự thật thường không đẹp đẽ như ta tưởng. Một người thông minh có thể nhìn thấy những bất công trong xã hội, nhưng lại không thể dễ dàng thay đổi chúng. Họ nhận ra rằng thế giới này không vận hành theo lý lẽ mà theo lợi ích. Họ nhìn thấu sự giả dối của con người, những nụ cười mang lớp vỏ thiện chí nhưng ẩn giấu mưu mô. Và chính vì thấy rõ mọi thứ, họ cảm thấy bất lực, trái ngược với người vô tư, những người không bận tâm quá nhiều đến sự phức tạp của cuộc đời. Người có trí tuệ lại luôn bị dày vò bởi những điều họ biết. Họ có thể hiểu rõ bản chất của hạnh phúc, nhưng lại khó lòng thực sự tận hưởng nó. Họ hiểu rằng mọi thứ rồi cũng sẽ qua đi, rằng tất cả những gì con người đang theo đuổi chỉ là ảo ảnh nhất thời. Socrates từng nói, tôi biết rằng tôi không biết gì cả, nhưng mấy ai có thể sống an nhiên trong sự không biết. Trí tuệ khiến con người đặt câu hỏi về tất cả, về sự tồn tại, về đạo lý, về những mối quan hệ mà người khác dễ dàng chấp nhận mà không cần lý giải. Người có trí tuệ cao thường gặp khó khăn trong việc hòa nhập với xã hội. Họ không dễ dàng tìm được những người có cùng tần số suy nghĩ. Khi họ nói ra những điều sâu sắc, đa phần người khác chỉ thấy nó xa lạ, khó hiểu hoặc thậm chí là lập dị. Có những lúc họ muốn im lặng, muốn giả vờ như không biết gì, nhưng lại không thể. Một khi đã nhìn thấy bản chất của thế giới, không ai có thể giả vờ như chưa từng thấy. Và thế là họ chọn cách thu mình lại hoặc đứng ngoài quan sát cuộc đời thay vì hòa mình vào nó. Càng thông minh, càng khó tìm được người đồng điệu. Càng cô đơn, càng dễ rơi vào vực thẳm của tuyệt vọng. Có một nghịch lý, người thông minh có thể hiểu rõ ý nghĩa của cuộc sống hơn bất kỳ ai, nhưng cũng chính họ là những người dễ rơi vào cảm giác vô nghĩa nhất. Họ nhận ra rằng tiền bạc không mang lại hạnh phúc thực sự. Danh vọng chỉ là sự phù phiếm thoáng qua. Những mối quan hệ phần lớn dựa trên lợi ích, và cuối cùng dù đạt được bao nhiêu thành tựu, con người vẫn không thoát khỏi vòng sinh, lão bệnh tật. Chính sự nhận thức đó khiến họ dễ rơi vào trạng thái trống rỗng. Cái cảm giác rằng dù có cố gắng thế nào, tất cả cũng chỉ là hư không. Sự giác ngộ này nếu không được dung hòa đúng cách, có thể khiến họ lạc lối. Những thiên tài như Nietzsche, Van Gogh, Tesla, những con người sở hữu trí tuệ vĩ đại nhưng lại sống cuộc đời đầy bi kịch, không phải vì họ không đủ tài năng, mà vì họ nhìn thấy quá nhiều, hiểu quá sâu, nhưng lại không thể tìm thấy sự an yên trong những điều họ biết. Vậy nếu trí tuệ có thể là một lời nguyền, làm sao để con người có thể sống hạnh phúc khi sở hữu nó? Câu trả lời nằm ở sự buông bỏ. Không phải buông bỏ trí tuệ, mà là buông bỏ sự kiểm soát và kỳ vọng vào thế giới. Chúng ta không thể thay đổi toàn bộ xã hội, không thể khiến mọi người đều suy nghĩ như mình, không thể bắt thế giới vận hành theo những gì ta cho là đúng đắn. Nhưng chúng ta có thể thay đổi cách mình nhìn nhận mọi thứ. Thay vì bất mãn với những điều chưa hoàn hảo, hãy học cách chấp nhận sự bất toàn của thế gian. Thay vì cảm thấy cô đơn, hãy tìm niềm vui trong sự tĩnh lặng của tâm hồn. Trí tuệ chỉ trở thành lời nguyền khi con người
để nó chi phối cảm xúc của mình. Nhưng nếu biết cách sử dụng nó một cách tỉnh thức, nó có thể trở thành ánh sáng dẫn lối ta đến sự bình yên thực sự. Hãy để trí tuệ giúp ta nhìn thấu thế gian, nhưng cũng hãy để trái tim giúp ta cảm nhận vẻ đẹp của nó. Vì dù thế giới này có vô nghĩa hay không, thì chính cách chúng ta sống mới quyết định giá trị của cuộc đời mình. Nhắc đến những người thông minh, nhưng cô đơn không thể không nhắc đến Nikola Tesla. Ông là một trong những bộ óc vĩ đại nhất lịch sử. Người đã phát minh ra dòng điện xoay chiều, đặt nền móng cho cuộc cách mạng công nghệ hiện đại. Nhưng cuộc đời Tesla không như những nhà khoa học được tôn vinh và hưởng thụ vinh quang. Dù sở hữu trí tuệ vượt trội, Tesla lại sống trong sự cô độc. Ông không kết hôn, không có nhiều mối quan hệ thân thiết. Những ý tưởng của ông quá tiên tiến đến mức thời đại lúc bấy giờ không thể hiểu hết được giá trị của chúng. Hầu hết cuộc đời ông bị lấn át bởi những người thực dụng hơn, như Thomas Edison, người đã tận dụng trí tuệ của Tesla nhưng lại không công nhận đóng góp của ông. Cuối đời Tesla sống trong nghèo khó, bị lãng quên bởi chính thế giới mà ông đã cống hiến. Ông dành những năm tháng cuối đời một mình trong căn phòng khách sạn, sống với những phát minh chưa được hoàn thiện và trò chuyện với bồ câu, loài động vật mà ông cảm thấy có sự thấu hiểu hơn con người. Trí tuệ đã đưa Tesla đến đỉnh cao của khoa học, nhưng cũng khiến ông bị xã hội ruồng bỏ. Ông nhìn thấy thế giới dưới lăng kính của một thiên tài, nhưng thế giới lại không thể nhìn nhận ông đúng với giá trị thực sự. Thiên tài và sự bất hạnh. Trong thế gian này, nhiều người ngưỡng mộ thiên tài. Họ tỏa sáng rực rỡ, để lại dấu ấn vĩnh cửu trong lịch sử. Người ta xem họ như những ngọn đuốc soi sáng nhân loại, là những kẻ đi trước thời đại, tư tưởng vượt khỏi khuôn khổ thông thường. Nhưng phía sau ánh hào quang ấy, không ít thiên tài phải gánh chịu cô đơn, đau khổ, thậm chí là sự hủy diệt chính mình. Trí tuệ có thể là một món quà, nhưng cũng có thể là một lời nguyền. Những người càng thông tuệ, càng nhìn thấu bản chất của thế gian, lại càng dễ bị đầy đọa bởi những suy nghĩ của chính mình. Một người tầm thường có thể dễ dàng chấp nhận thực tại, vui vẻ với những niềm hạnh phúc nhỏ bé, nhưng một thiên tài thì không. Họ sống trong thế giới của những ý tưởng vượt xa xã hội xung quanh. Họ thấy những gì người khác không thể hiểu, những điều mà người đời không màng tới. Nhưng chính vì thế, họ cũng trở thành kẻ xa lạ giữa thế gian này. Có những bộ óc vĩ đại, cả đời sống trong nghèo khổ, bị thế giới quay lưng. Họ dành cả đời để theo đuổi một chân lý, nhưng đổi lại là sự lạnh lẽo cô độc. Người ta không hiểu họ, không chấp nhận những điều họ tạo ra, hoặc thậm chí còn chế giễu phủ nhận. Họ lạc lõng ngay trong chính thời đại của mình, như kẻ lữ hành bước đi trên con đường mà chưa ai từng đặt chân tới. Sự cô đơn không chỉ là khoảng cách giữa con người với con người, mà còn là vực sâu giữa trí tuệ và thế gian. Thiên tài thường nhạy cảm hơn người bình thường. Họ không chỉ tiếp nhận thế giới bằng lý trí, mà còn bằng những cảm xúc sâu sắc. Càng thấu hiểu, họ càng đau khổ. Càng nhìn xa trông rộng, họ càng nhận ra sự nhỏ bé và vô nghĩa của kiếp người. Càng tạo ra những giá trị lớn lao, họ càng cảm thấy mình không thuộc về nơi này. Một người bình thường có thể thỏa mãn với cuộc sống giản đơn, nhưng thiên tài lại thường xuyên bị dằn vặt bởi những câu hỏi không có lời giải đáp, bởi nỗi đau khi nhận ra thế giới không bao giờ hoàn hảo như họ mong muốn. Xã hội cũng không phải lúc nào cũng giang tay chào đón thiên tài. Những tư tưởng mới, những phát minh vĩ đại thường đi trước thời đại hàng chục, thậm chí hàng trăm năm. Người đời có thể dễ dàng đón nhận những điều quen thuộc, nhưng lại e dè, thậm chí bài xích những gì vượt quá tầm hiểu biết của họ. Thiên tài vì thế, không ít người bị xem là kẻ lập dị, bị cô lập, thậm chí bị xem như kẻ điên rồ. Khi thế giới không hiểu họ, họ chỉ còn cách thu mình lại trong thế giới riêng, để rồi dần chìm vào sự tuyệt vọng. Có những con người mang trí tuệ siêu việt nhưng lại thiếu đi một cuộc sống bình yên. Họ có thể làm thay đổi thế giới, nhưng lại không thể tìm thấy hạnh phúc cho chính mình. Bởi lẽ hạnh phúc không phải là sản phẩm của trí tuệ, mà là một trạng thái của tâm hồn. Một người bình thường có thể tìm thấy niềm vui trong những điều giản đơn. Một bữa cơm ngon, một cuộc trò chuyện ấm áp, một ngày nắng đẹp. Nhưng thiên tài với tầm nhìn quá xa rộng lại khó có thể hài lòng với những điều như thế. Họ luôn hướng đến những giá trị lớn lao, luôn khao khát những điều vĩ đại. Nhưng trên con đường đó,
họ cũng đánh mất đi những niềm vui nhỏ bé mà người đời vẫn thường có. Càng thông minh, càng khó chấp nhận những điều vô lý của cuộc đời. Càng hiểu biết, càng nhận ra sự trớ trêu của nhân sinh. Nhưng cuộc đời không bao giờ vận hành theo logic hoàn hảo. Nó chứa đầy nghịch lý, đầy những điều phi lý và bất công. Một thiên tài có thể tìm ra những định luật chi phối cả vũ trụ, nhưng lại không thể lý giải tại sao con người lại đầy những tham vọng, đố kỵ và ích kỷ. Họ có thể nhìn thấy những vấn đề lớn lao của thế giới, nhưng lại bất lực trong việc thay đổi nó. Điều đó tạo ra sự giằng xé, nỗi bất lực và đôi khi là sự tuyệt vọng. Thiên tài vì thế không phải là một phước lành tuyệt đối. Đó có thể là một gánh nặng. Có những con người sinh ra với trí tuệ phi thường, nhưng họ cũng phải trả giá bằng sự cô độc, tổn thương và đau khổ. Họ có thể thay đổi cả nhân loại, nhưng lại không thể đổi lấy một cuộc sống bình yên cho riêng mình. Cuộc đời của họ là minh chứng rằng hạnh phúc không đến từ sự thông minh hay tài năng, mà là từ sự chấp nhận và thỏa mãn với cuộc sống. Thế gian này có hai kiểu người. Một là những người sống hạnh phúc dù không sở hữu trí tuệ siêu việt. Hai là những thiên tài phải gánh chịu nỗi cô đơn và bất hạnh. Cuối cùng, điều quan trọng nhất không phải là thông minh hay không, mà là có thể buông bỏ được hay không. Biết đủ thì sẽ vui, biết chấp nhận thì sẽ nhẹ nhàng. Trí tuệ là một món quà, nhưng cũng có thể là một chiếc lồng. Người nào có thể dùng trí tuệ mà vẫn giữ được tâm hồn an nhiên, thì đó mới là thiên tài thực sự. Sự cô lập của người thông minh. Có một sự thật trớ trêu trong cuộc sống. Những người càng thông minh lại càng dễ rơi vào sự cô lập. Họ có thể sở hữu trí tuệ hơn người, khả năng tư duy sắc bén, tầm nhìn xa rộng, nhưng đổi lại họ cũng thường xuyên cảm thấy lạc lõng giữa thế gian. Họ sống giữa dòng người nhưng lại chẳng thể hòa vào đám đông, hiểu thế giới nhưng lại chẳng thể đồng điệu với nó. Người thông minh không cô lập vì họ muốn thế, mà vì bản chất tư duy của họ đã vô tình đẩy họ ra xa khỏi phần lớn mọi người. Khi trí tuệ vượt trội, góc nhìn cũng trở nên khác biệt. Họ nhận ra những điều mà người khác không nhận ra, nhìn thấu những điều mà người khác chỉ lướt qua. Nhưng thay vì được thấu hiểu, họ thường bị xem là lập dị, là khó gần, thậm chí là kẻ xa lạ ngay giữa xã hội. Khi nhận thức vượt quá số đông, họ giống như một con chim bay lạc giữa bầy, không tìm thấy ai cùng nhịp cánh. Cuộc trò chuyện thông thường đôi khi trở thành gánh nặng đối với họ. Những vấn đề mà đa số quan tâm, những chuyện vụn vặt, tin tức giật gân, những tranh luận không hồi kết lại trở nên vô nghĩa trong mắt họ. Khi người ta dễ dàng hài lòng với những niềm vui đơn giản, họ lại bị mắc kẹt trong những suy tư phức tạp, bị dày vò bởi những câu hỏi không có lời giải. Họ không thể nói những điều mà người khác muốn nghe, cũng chẳng thể giả vờ quan tâm đến những điều họ không cảm thấy ý nghĩa. Kết quả là khoảng cách giữa họ và thế giới cứ thế rộng ra một cách tự nhiên, không hẳn do ai chủ động tạo ra nó. Người thông minh không chỉ nhìn xa hơn mà còn nhìn sâu hơn. Họ nhận thức rõ bản chất của con người, thấy được những giả tạo ích kỷ và phù phiếm mà người khác có thể dễ dàng bỏ qua. Họ hiểu rằng thế giới này không vận hành theo lý lẽ hoàn hảo, rằng con người không phải lúc nào cũng công bằng, rằng những giá trị thực sự nhiều khi bị lãng quên giữa những ảo tưởng phù phiếm. Nhưng khi đã hiểu quá nhiều, họ lại càng khó chấp nhận. Một người bình thường có thể sống an nhiên bằng cách tin vào những điều đơn giản, nhưng người thông minh lại khó có được sự an ủi đó. Họ nhìn thấy sự vô nghĩa ẩn sâu trong mọi thứ, và chính điều đó khiến họ rơi vào trạng thái lạc lõng giữa đời. Sự cô lập ấy không chỉ đến từ khoảng cách giữa họ và người khác, mà còn đến từ chính tâm trí của họ. Một bộ não quá nhanh nhạy, một tư duy quá sâu sắc, đôi khi trở thành một nhà tù. Họ bị kẹt trong chính suy nghĩ của mình, vướng vào những dòng tư tưởng không có hồi kết. Những người khác có thể dễ dàng quên đi một điều khó chịu, nhưng họ thì không. Họ nghiền ngẫm phân tích, tìm hiểu, và trong quá trình đó, họ lại vô tình tự đẩy mình vào trạng thái mệt mỏi, căng thẳng. Họ hiểu quá nhiều về thế giới, nhưng lại không biết cách thoát khỏi những suy tư của chính mình. Sự cô lập của người thông minh còn xuất phát từ kỳ vọng. Khi trí tuệ của họ vượt trội, người khác cũng kỳ vọng nhiều hơn. Xã hội muốn họ phải thành công, phải tạo ra điều gì đó vĩ đại, phải là những kẻ tiên phong dẫn đầu. Nhưng chính điều đó lại khiến họ cảm thấy bị áp lực, bị gánh nặng đè lên vai.
Họ không có quyền được bình thường, không có quyền được sai lầm, không có quyền sống một cuộc sống giản đơn như bao người khác. Và khi họ không đáp ứng được kỳ vọng đó, hoặc khi họ không còn muốn chạy theo nó nữa, họ lại càng cảm thấy lạc lõng và cô đơn. Vậy, liệu có lối thoát nào cho sự cô lập này? Câu trả lời không nằm ở việc giảm đi trí tuệ hay cố gắng làm cho bản thân trở nên tầm thường. Thay vào đó, nó nằm ở sự chấp nhận và điều chỉnh. Người thông minh cần học cách tìm kiếm sự đồng điệu ở những nơi ít ngờ tới. Học cách trân trọng những mối quan hệ đơn giản thay vì đòi hỏi sự hiểu biết hoàn toàn. Họ cần học cách chậm lại, tạm rời xa những suy tư sâu sắc để tận hưởng những khoảnh khắc bình dị của cuộc sống. Bởi suy cho cùng, dù thông minh đến đâu, con người vẫn là những sinh vật khao khát sự kết nối, và không ai có thể sống mãi trong sự cô lập của chính mình. Quan điểm của Schopenhauer. Arthur Schopenhauer sinh ra trong một gia đình giàu có nhưng đầy bất hòa. Cha ông, một thương gia nghiêm khắc, có thể đã tự sát khi Schopenhauer 17 tuổi. Mẹ ông, một nhà văn hướng ngoại, nhanh chóng rời đi theo đuổi cuộc sống văn chương. Mối quan hệ lạnh nhạt với mẹ càng khiến Schopenhauer trở nên cô độc và hoài nghi về tình cảm con người. Ngay từ nhỏ, ông đã không tìm thấy niềm vui trong những thú vui đời thường, mà luôn bị ám ảnh bởi câu hỏi về ý nghĩa cuộc sống. Thay vì hòa nhập, ông chìm đắm trong sách vở bị ảnh hưởng bởi Plato, Kant và đặc biệt là triết lý phương Đông. Những trải nghiệm tuổi thơ khắc nghiệt khiến ông tin rằng cuộc đời là chuỗi đau khổ vô tận. Trí tuệ càng cao càng làm con người nhận thức rõ hơn về sự vô nghĩa của thế giới, không tìm thấy hạnh phúc trong thế giới này. Schopenhauer dành cả đời để nghiên cứu về đau khổ và cách thoát khỏi nó, không phải bằng ham muốn hay thành công, mà bằng sự buông bỏ và chấp nhận vô thường. Arthur Schopenhauer, một trong những triết gia bi quan nhất trong lịch sử, đã đưa ra những quan điểm sâu sắc nhưng đầy u ám về cuộc sống, trí tuệ và bản chất con người. Ông tin rằng trí tuệ không phải là một món quà hay phước lành, mà là một gánh nặng khiến con người thêm đau khổ. Với Schopenhauer, càng hiểu biết nhiều, con người càng dễ dàng nhận ra sự vô nghĩa, khổ đau và phi lý của thế giới. Trong tác phẩm nổi tiếng thế giới như là Ý chí và Biểu tượng, Schopenhauer lập luận rằng thế giới này không vận hành theo lý trí hay tự hoàn hảo nào cả, mà chỉ là sự thể hiện của một ý chí mù quáng, một sức mạnh phi lý không có mục tiêu, chỉ không ngừng thúc đẩy mọi sinh vật tồn tại và đấu tranh. Con người cũng không ngoại lệ. Từ khi sinh ra, chúng ta đã bị ném vào một cuộc sống đầy đau khổ, nơi mọi ham muốn, khát vọng chỉ dẫn đến thất vọng và chán chường. Schopenhauer cho rằng những người có trí tuệ cao thường cảm nhận điều này rõ ràng hơn bất kỳ ai. Họ không thể tự lừa dối mình bằng những ảo tưởng hạnh phúc hay những giá trị phù phiếm mà xã hội tạo ra. Một người bình thường có thể dễ dàng bị cuốn vào công việc, danh vọng, tình yêu hay các thú vui để quên đi nỗi đau hiện hữu. Nhưng người thông minh lại không có được sự an ủi đó. Họ nhìn thấy bản chất của thế giới, một vòng luẩn quẩn của ham muốn và đau khổ, không có mục đích cuối cùng, không có sự giải thoát thực sự. Sự hiểu biết sâu sắc của con người không mang lại niềm vui, mà chỉ khiến họ thêm tuyệt vọng. Khi một người nhận ra rằng mọi nỗ lực đều vô ích, rằng hạnh phúc chỉ là một khoảnh khắc thoáng qua trước khi nỗi đau trở lại, họ sẽ rơi vào trạng thái chán chường mệt mỏi với cuộc đời. Theo Schopenhauer, những vĩ nhân thiên tài, những người có tư duy vượt trội, thường là những người bất hạnh nhất, bởi họ không thể tìm thấy niềm vui trong những thứ mà người khác coi là quan trọng. Tuy nhiên, Schopenhauer không chỉ dừng lại ở sự bi quan. Ông cũng đề xuất một cách để con người có thể thoát khỏi vòng lặp khổ đau: buông bỏ ham muốn, từ bỏ sự khao khát chiếm hữu và kiểm soát cuộc đời. Theo ông, chỉ bằng cách chấp nhận thực tại như nó vốn có, không chạy theo những tham vọng vô nghĩa, con người mới có thể đạt được sự bình yên nội tâm. Dù quan điểm của Schopenhauer có thể không mang lại sự lạc quan, nhưng nó lại giúp con người hiểu rõ hơn về bản chất cuộc sống. Trí tuệ có thể là gánh nặng, nhưng nếu biết cách chấp nhận và buông bỏ, con người vẫn có thể tìm thấy sự bình thản trong một thế giới đầy đau khổ. Ý chí sinh tồn, nguồn gốc đau khổ. Arthur Schopenhauer cho rằng mọi nỗi khổ của con người đều bắt nguồn từ một động lực vô hình nhưng đầy quyền lực: ý chí sinh tồn. Đó không phải là ý chí có lý trí
hay mục đích cao đẹp, mà là một lực lượng mù quáng, thúc đẩy mọi sinh vật đấu tranh để tồn tại và sinh xả. Ở con người, ý chí sinh tồn biểu hiện qua khát vọng không ngừng, tiền tài, danh vọng, địa vị, tình yêu. Nhưng dù đạt được điều gì, họ cũng không bao giờ cảm thấy thỏa mãn. Theo Schopenhauer, cuộc sống là một vòng lặp bất tận của khao khát và thất vọng. Khi còn nghèo, con người khao khát giàu có. Khi giàu có, họ lại khao khát quyền lực, rồi đến tình yêu, danh vọng, sự bất tử trong ký ức nhân loại. Nhưng khi chạm đến một mục tiêu, họ chỉ thấy sự trống rỗng, rồi lại tiếp tục theo đuổi thứ khác. Không bao giờ có điểm dừng. Ngay cả khi đạt đến đỉnh cao, con người vẫn bị dằn vặt bởi nỗi sợ mất đi những gì mình có. Schopenhauer tin rằng ý chí sinh tồn không chỉ khiến con người khổ sở, mà còn làm họ trở thành nô lệ của chính mình. Nó điều khiển mọi hành động, biến người ta thành công cụ để phục vụ những ham muốn vô tận. Một người có thể dành cả đời để tìm kiếm sự công nhận từ người khác, để rồi khi có được nó, họ nhận ra điều đó không mang lại hạnh phúc như mong đợi. Tình yêu cũng vậy, chỉ là trò chơi của ý chí sinh tồn nhằm duy trì nòi giống. Người ta yêu vì bị cuốn vào ảo tưởng về hạnh phúc, nhưng khi đạt được rồi, niềm đam mê tan biến, để lại sự thất vọng. Nếu con người mãi chạy theo ý chí sinh tồn, họ sẽ chỉ nhận lấy khổ đau. Vậy có cách nào thoát khỏi nó không? Schopenhauer cho rằng con đường giải thoát nằm ở sự từ bỏ ham muốn. Thay vì chạy theo những mục tiêu không bao giờ đủ, con người có thể tìm đến nghệ thuật, triết học, lòng từ bi, những thứ giúp họ thoát khỏi sự kiểm soát của ý chí trong chốc lát. Nhưng giải thoát thực sự chỉ đến khi ta từ bỏ hoàn toàn ham muốn, giống như những bậc hiền triết và ẩn sĩ. Đối với Schopenhauer, sự sống không có ý nghĩa tự thân. Nó chỉ là một vòng luẩn quẩn của khổ đau. Trong đó con người bị trói buộc bởi ý chí sinh tồn mà không hề hay biết. Hạnh phúc chỉ là ảo ảnh tạm thời, và đau khổ là bản chất của tồn tại. Bi kịch lớn nhất không phải là cái chết, mà là sự nhận thức rằng cuộc sống vốn dĩ vô nghĩa, và ý chí sinh tồn chỉ là kẻ đẩy con người vào bể khổ mà thôi. Trí tuệ và khủng hoảng hiện sinh. Những người có trí tuệ cao thường mang trong mình một bi kịch thầm lặng. Họ nhìn thấu bản chất của cuộc đời. Khi phần lớn con người lao vào vòng xoáy kiếm tiền, danh vọng và quyền lực, người thông minh lại thấy rõ sự trống rỗng đằng sau những thứ ấy. Thành công không đảm bảo hạnh phúc, tiền bạc không mua được sự bình yên, và danh vọng chỉ là một trò chơi phù phiếm. Nhận thức sâu sắc ấy không khiến họ vui vẻ, mà trái lại đẩy họ vào trạng thái khủng hoảng hiện sinh ở mất phương hướng, trầm cảm và cô lập. Sự khủng hoảng bắt đầu khi họ đặt câu hỏi: mục đích của cuộc đời là gì? Nếu tất cả những gì con người theo đuổi chỉ là những ảo tưởng thoáng qua, vậy còn điều gì thực sự có ý nghĩa? Họ thấy thế giới vận hành như một guồng máy vô cảm, nơi con người mãi miết tìm kiếm hạnh phúc, nhưng chẳng bao giờ thực sự chạm tới nó. Những gì xã hội đề cao, địa vị, quyền lực, sự ngưỡng mộ, dường như chỉ là những lớp mặt nạ che giấu sự hư vô. Càng thông minh, người ta càng cảm nhận sâu sắc sự vô nghĩa của cuộc đời. Trong khi người khác bận rộn với công việc và các mối quan hệ, họ lại mắc kẹt trong những suy nghĩ về bản chất tồn tại. Họ có thể đạt được mọi thứ mà người khác khao khát, nhưng chẳng bao giờ cảm thấy thỏa mãn. Hạnh phúc trở thành thứ quá mong manh, và nỗi cô đơn là điều không thể tránh khỏi. Họ thấy mình như kẻ ngoài cuộc, không thể hòa nhập, không thể chia sẻ nỗi niềm, vì những điều họ trăn trở quá xa lạ với số đông. Sự cô lập này càng trở nên nghiêm trọng khi họ nhận ra rằng chẳng có câu trả lời nào đủ thỏa đáng. Nếu cuộc sống không có mục đích, nếu tất cả chỉ là sự ngẫu nhiên của vũ trụ, vậy con người tồn tại để làm gì? Họ có thể cố gắng tìm kiếm ý nghĩa trong nghệ thuật, triết học hay khoa học, nhưng tất cả rồi cũng chỉ là những nỗ lực lấp đầy khoảng trống của sự phi lý. Khủng hoảng hiện sinh không đơn thuần là một trạng thái tâm lý, mà là hệ quả tất yếu của trí tuệ. Người càng hiểu biết nhiều, càng khó chấp nhận những ảo tưởng đơn giản để duy trì động lực sống. Một số người rơi vào trầm cảm, một số khác tìm đến chủ nghĩa hư vô, và một số cố gắng tạo ra ý nghĩa cho riêng mình, dù biết rằng đó cũng chỉ là một lựa chọn chủ quan. Trí tuệ thay vì mang đến hạnh phúc lại trở thành một gánh nặng. Nó khiến con người nhìn thấy quá nhiều, hiểu quá rõ, và cuối cùng lạc lối trong chính suy nghĩ của mình. Trí
triết gia hiện sinh cũng có quan điểm tương tự. Triết học hiện sinh không tô vẽ cuộc đời bằng những màu sắc tươi sáng. Trái lại, những triết gia như Nietzsche, Kierkegaard và Sartre đều nhận thấy rằng trí tuệ không phải là con đường dẫn đến hạnh phúc. Khi một người nhận thức quá rõ về bản chất cuộc sống, họ dễ rơi vào sự mất kết nối với xã hội và chính bản thân mình. Những ảo tưởng bình thường về ý nghĩa, mục đích hay giá trị trở nên mong manh trong mắt họ. Nietzsche với triết lý về cái chết của Thượng Đế khẳng định rằng khi con người từ bỏ niềm tin vào những giá trị siêu việt, họ đối mặt với một khoảng trống khủng khiếp. Nếu không có Chúa, không có đạo đức tuyệt đối, thì tất cả những gì con người từng tin tưởng chỉ là những quy ước do xã hội tạo ra. Đối với những người không đặt câu hỏi, điều này không quan trọng. Nhưng với những bộ óc sâu sắc, đó là sự sụp đổ của toàn bộ nền tảng tinh thần. Họ không thể tiếp tục sống như trước nữa, vì họ đã nhìn thấy sự phi lý của mọi thứ. Họ bị đẩy vào khủng hoảng, lạc lõng giữa một thế giới mà họ không còn có thể tin tưởng. Kierkegaard, dù là một người mộ đạo, cũng không đưa ra một giải pháp dễ dàng. Ông cho rằng những người thông minh thường trải qua 3 giai đoạn trong cuộc đời: sống vì khoái lạc, sống vì đạo đức và cuối cùng là sống vì đức tin. Tuy nhiên, giai đoạn chuyển giao giữa những trạng thái này luôn đi kèm với sự tuyệt vọng. Khi nhận ra rằng khoái lạc chỉ là nhất thời, rằng đạo đức có thể chỉ là một hệ thống do con người đặt ra, cá nhân sẽ bị đẩy vào một trạng thái bất an cùng cực. Sự hiểu biết không mang đến sự bình yên. Nó chỉ khiến con người nhận ra rằng họ phải đối mặt với sự bất định của tồn tại. Sartre, cha đẻ của chủ nghĩa hiện sinh vô thần, đưa khái niệm này đi xa hơn. Ông cho rằng con người bị ném vào thế giới mà không có bất kỳ ý nghĩa sẵn có nào, không có mục đích, không có số phận định sẵn, không có lẽ phải tuyệt đối. Chúng ta hoàn toàn tự do, nhưng chính sự tự do ấy lại là một gánh nặng khi nhận ra rằng mọi quyết định trong đời đều do chính mình chịu trách nhiệm, không có ai hay điều gì hướng dẫn. Con người rơi vào trạng thái lo âu, cô lập và khủng hoảng. Sartre gọi đây là sự buồn nôn ơ, cảm giác ghê sợ khi nhận ra rằng cuộc đời không có nền tảng chắc chắn nào. Điểm chung giữa các triết gia này là gì? Đó là nhận thức càng sâu sắc, con người càng dễ mất đi cảm giác thuộc về cuộc sống. Những người ít suy nghĩ có thể chấp nhận các quy tắc xã hội, tin vào một hệ thống giá trị nào đó và sống một cách tương đối thoải mái. Nhưng những bộ óc siêu việt lại không thể làm vậy. Họ nhìn thấy sự mong manh của mọi thứ, và điều đó khiến họ cô đơn. Họ không thể hòa nhập, không thể chấp nhận những câu trả lời dễ dàng, và điều này khiến họ dễ rơi vào khủng hoảng tinh thần. Triết học hiện sinh không phủ nhận rằng con người có thể tìm thấy ý nghĩa, nhưng nó cũng cho thấy rằng quá trình ấy không dễ dàng. Những người thông minh thường phải đối mặt với sự hoài nghi, với nỗi sợ hãi và sự trống rỗng trước khi có thể tự tạo ra ý nghĩa cho riêng mình. Nhưng không phải ai cũng tìm thấy con đường ấy, và nhiều người trong số họ sống trong sự cô lập suốt đời. Nghịch lý của trí tuệ: càng hiểu biết, con người càng đau khổ. Càng nhìn thấu bản chất của vạn vật, càng nhận ra mọi thứ chỉ là một vòng lặp vô tận của những nghịch lý. Trí tuệ tưởng như là ánh sáng soi rọi bóng tối, nhưng càng chiếu sáng, con người càng nhìn thấy những khoảng trống không thể lấp đầy. Người vô tri có thể sống một cuộc đời giản đơn, tin vào những quy tắc mà xã hội vẽ ra, tin rằng hạnh phúc là một ngôi nhà, một gia đình, một sự nghiệp. Nhưng kẻ thông tuệ không thể dễ dàng bị thuyết phục như vậy. Họ đặt câu hỏi về mọi thứ, và rồi họ nhận ra không có câu trả lời nào là tuyệt đối. Mọi ý nghĩa chỉ là những lớp vỏ mà con người tự tạo ra để che đậy sự hỗn độn của thực tại. Khi lớp vỏ ấy bị bóc trần, chỉ còn lại một khoảng không vô tận, nơi không có đúng hay sai, không có thiện hay ác, không có mục đích hay ý nghĩa tuyệt đối nào đang chờ sẵn. Trí tuệ là một con dao hai lưỡi. Nó giúp con người hiểu rõ thế giới, nhưng cũng khiến họ đối mặt với những câu hỏi không có lời giải. Tại sao chúng ta tồn tại? Tại sao có sự bất công? Tại sao con người cứ mãi theo đuổi những thứ mà cuối cùng cũng sẽ biến mất? Những câu hỏi này không có câu trả lời, hoặc nếu có, chúng cũng chỉ là những giả định, những lời tự an ủi do con người tự dựng lên. Và chính khi nhận ra điều này, một sự bất lực tràn đến. Khi một đứa trẻ nhìn lên bầu trời, nó thấy những đám mây trôi lững lờ và mơ tưởng về những điều đẹp đẽ.
Nhưng khi một kẻ trí tuệ nhìn lên bầu trời, anh ta thấy những lớp khí quyển mỏng manh, thấy một hành tinh đang trôi dạt giữa vũ trụ lạnh lẽo, thấy sự vô nghĩa của mọi thứ đang diễn ra. Trẻ thơ vui đùa với một chiếc lá rơi, còn kẻ suy tư lại nhìn chiếc lá và nghĩ về sự ngắn ngủi của đời người. Những điều bình thường với kẻ khác lại trở thành bi kịch trong mắt kẻ nhìn thấu bản chất. Trí tuệ cũng là một nghịch lý. Nó là công cụ để con người thoát khỏi sự mù quáng, nhưng cũng là thứ đẩy họ vào hố sâu của sự cô đơn. Bởi khi hiểu quá rõ về thế giới, con người không còn biết tin vào điều gì. Họ không thể hòa nhập với đám đông, không thể tìm thấy sự thỏa mãn trong những niềm vui đơn giản, không thể tin vào những giá trị mà xã hội áp đặt. Họ trôi dạt trong dòng đời như một kẻ đứng ngoài cuộc, quan sát tất cả nhưng chẳng thuộc về đâu. Và rồi trong khoảnh khắc nào đó, họ nhận ra mình đã kiệt sức. Họ đã đi quá xa trên con đường nhận thức, đến mức không còn đường quay lại. Nhưng họ cũng chẳng thể tiến lên, vì chẳng có điểm đến nào thật sự tồn tại. Giống như một kẻ leo lên đỉnh núi, để rồi nhận ra phía trên chẳng có gì ngoài vực thẳm. Trí tuệ cuối cùng có phải là một món quà, hay chỉ là một gánh nặng mà những kẻ bất hạnh phải mang theo suốt đời? Trí tuệ và sự bất mãn triền miên. Người thông minh không thể ngừng suy nghĩ. Họ không thể giả vờ như không biết, cũng không thể đơn giản tin vào những điều mà người khác dễ dàng chấp nhận. Họ nhìn thấy những lỗ hổng trong mọi thứ, trong những giấc mơ mà xã hội vẽ ra, trong những lời hứa hẹn về hạnh phúc, trong chính những ý niệm về mục đích sống. Và chính vì thế họ bất mãn với chính mình, vì không thể ngu ngơ mà tin vào những điều giản đơn. Bất mãn với cuộc đời vì nhận ra mọi thứ đều là vòng lặp vô nghĩa. Bất mãn với con người vì những giả tạo những ảo tưởng mà ai cũng ôm lấy như chân lý tuyệt đối. Họ không thể ngừng đặt câu hỏi: tại sao con người cứ mãi chạy theo tiền bạc, quyền lực? Tại sao chúng ta phải tuân theo những quy tắc do người khác đặt ra? Tại sao mỗi ngày trôi qua ta lại lặp lại cùng một vòng quay nhàm chán? Và dù có bao nhiêu câu hỏi, dù có suy tư đến kiệt cùng, họ vẫn không tìm thấy một đáp án nào có thể khiến tâm trí bình yên. Người ta thường nghĩ rằng tri thức là con đường dẫn đến sự thỏa mãn, nhưng thực tế thì ngược lại. Tri thức chỉ mở ra thêm nhiều ngã rẽ, nhiều ngõ cụt. Càng biết nhiều, con người càng nhận ra những giới hạn của chính mình, nhận ra rằng hạnh phúc mà người đời ca ngợi chỉ là một giấc mộng ngắn ngủi, rằng những điều ta theo đuổi rồi cũng trở thành tro bụi. Nhận ra rằng dù có bao nhiêu lý tưởng, con người cũng không thể thoát khỏi sự hữu hạn của đời sống. Khi một người không thông minh, họ có thể dễ dàng hài lòng với thực tại. Họ sống theo lẽ thường, tận hưởng những thú vui đơn giản, tin rằng mỗi ngày trôi qua đều có ý nghĩa. Nhưng với những người nhìn thấu sự giả tạo của thế giới, họ mãi mãi mắc kẹt giữa hai dòng chảy. Một bên là mong muốn được chấp nhận thực tại, một bên là sự bức bối vì nhận ra sự trống rỗng trong đó. Càng hiểu biết, con người càng nhận ra mình chẳng thể thuộc về đâu. Họ không thể quay trở lại làm một người đơn giản, nhưng cũng chẳng thể tìm được nơi nào để dừng chân. Họ đi qua cuộc đời với một nỗi bất mãn triền miên, một sự trống trải không thể lấp đầy. Có lẽ nghịch lý lớn nhất của trí tuệ chính là nó cho ta khả năng nhìn thấu mọi thứ, nhưng lại tước đi khả năng tận hưởng chúng. Trí tuệ mở ra cánh cửa để con người nhìn thấu thế giới, nhưng đôi khi thứ họ thấy lại chỉ là sự vô nghĩa, nghịch lý và đau khổ. Những triết gia vĩ đại như Schopenhauer, Nietzsche, Kierkegaard hay Sartre đều đã từng đấu tranh với chính trí tuệ của mình, cố gắng tìm một con đường giữa nhận thức sâu sắc và sự bình an nội tâm. Nhưng có lẽ không có câu trả lời tuyệt đối, bởi bản chất của cuộc sống là một chuỗi những câu hỏi không lời giải, và trí tuệ dù cao siêu đến đâu cũng không thể tránh khỏi vòng xoáy của bất mãn, cô lập và trống rỗng. Có lẽ thay vì cố gắng chạy trốn khỏi sự dày vò của nhận thức, ta nên học cách chấp nhận nó. Hiểu biết nhiều không có nghĩa là ta phải đau khổ mãi mãi. Sự bất mãn có thể trở thành động lực để tìm kiếm ý nghĩa. Sự cô lập có thể là không gian để suy tư sâu sắc, và sự trống rỗng có thể là cơ hội để tự do lựa chọn cách sống của riêng mình. Nếu bạn cũng từng cảm thấy lạc lõng trong suy nghĩ của chính mình, từng đặt câu hỏi về ý nghĩa của cuộc sống, hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn.
Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để tiếp tục cùng nhau khám phá những triết lý sâu sắc về cuộc đời.